Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 213, sau khi Thạch Hạo cùng ma nữ đi tới một tòa thành cổ, hai người đã phải chiến đấu một trận hết sức khốc liệt. Tiếp theo, sau trận chiến, hai người lại tiếp tục đi qua những nơi không người. Vừa đi, hai người cũng vừa trao đổi rất nhiều thứ. Và tất nhiên, ở những nơi hai người đi qua, cả hai cũng gặp phải không ít những điều kỳ lạ. Đầu tiên là hai con mắt khổng lồ giữa vùng không người rộng lớn hiện lên rồi lại bất ngờ biến mất. Nhìn thấy nó, cả hai người Thạch Hạo không khỏi có chút nghi hoặc. Tuy vậy, hai người lại tiếp tục tiến về phía trước, hiện ra trước mắt của họ là một biển dung nham nóng bỏng, khắp nơi chỉ toàn là một màu đỏ rực. Bất chợt, đang tiến về phía biển dung nham, ở bên dưới, một hư ảnh quái thú to lớn tỏa ra ánh sáng nóng rực, đột nhiên lao lên rồi há cái miệng về phía Thạch Hạo cùng ma nữ tấn công hai người. Thấy nó, Thạch Hạo như thấy đồ tốt, ngay lập tức anh ấy đã liền động thân. Từ trên trời cao, một bàn tay khổng lồ ập xuống hòng bắt con sinh vật kia. Đáng tiếc, Thạch Hạo vừa lộ ra ý đồ thì con sinh vật kia đã liền chạy mất. Đến khi anh ấy dùng thân giác quan sát thì ở dưới đáy lòng dung nham kia lại có một cái xác khô tỏa ra khí tức không cho Thạch Hạo thăm dò. Khi hai người định rời đi thì bất chợt bộ xương khô kia lại gầm lên một tiếng hét chói tai. Đối diện với nó, bàn tay ma nữ khẽ động. Ngay lập tức, cô ta liền lấy ra viên trấn hồn châu của mình. Sau đó, màu hồng nhàn nhạt bạo phát liền phóng ra từng đoạn công kích về phía bộ xương khô kia và cùng nó giao chiến. Nhất thời, khoảnh khắc va chạm, từng tiếng ầm ầm cũng không ngừng bạo phát, rung động tỏa ra làm nơi đây chấn động. Bất ngờ, sau một đòn đó, bộ xương khô kia lại từ từ chìm vào bên trong biển dung nham và biến mất không thấy đâu nữa. Tới đây, Thạch Hạo tiếp tục dò xét thì phát hiện ra vài thanh tàn binh. Đáng tiếc, anh ấy cũng không thể thu được nó. Cứ thế bỏ qua nơi này, hai người lại cùng nhau tiến về phía trước. Không lâu sau, trước mắt cả hai đã liền xuất hiện một ngọn núi cao, ở trên là 3 chữ Phượng Hoàng Sơn. Nhìn nó, cả hai liền hiểu ở nơi đây có đồ tốt, bởi vậy mà không chậm trễ, hai người liền phóng người bay lên. Thế nhưng bất ngờ, ở trên đỉnh núi lại có một tòa thành cổ. Chậm rãi tiến về phía trước, hai người không ngừng nhìn ngó xung quanh, tuy vậy lại không phát hiện ra điều gì, muốn thuấn di bay lên cao cũng không được. Một hồi lâu sau, cả hai phát hiện ở đây có kẻ đi tới. Ngay lập tức, Thạch Hạo liền kéo ma nữ vào một góc ẩn nấp. Theo ánh mắt họ nhìn ra xa, một gã nam tử tà dị đột nhiên hiện ra. Sau đó, bàn tay lão ta phóng ra một đạo ánh sáng lên trời cao. Nhất thời, từ bên trong đó, 3 quả cầu với 3 màu sắc khác nhau xuất hiện từ từ rơi xuống. Cầm nó trên tay, người kia cười lớn rồi liền biến mất một cách quỷ dị. Thấy thế, cả hai người Thạch Hạo mới thở phào, có vẻ như người kia chỉ là tàn hồn mà thôi. Tiếp theo, cả hai đi tới một cái truyền tống trận và bước vào bên trong. Nhất thời, một luồng ánh sáng vàng cũng liền lóe lên, hai người biến mất. Đến khi hiện ra, hai người đã ở một vùng đất nóng bỏng. Đến đó, cả hai tiến về phía trước thì phát hiện trước mắt mình có một quả trứng tỏa ra khí tức của Phượng Hoàng. Đến đây, Thạch Hạo giật mình nhớ đến Hoàng nữ. Suy nghĩ một hồi, Thạch Hạo liền thu lấy nó và cầm trên tay. Cuối cùng, sau một hồi bàn bạc, ma nữ quyết định sẽ nhường nó cho Thạch Hạo. Làm xong, hai người mau chóng đi tới cuối con đường và dừng chân ở trước một cái công thành nguy nga và tráng lệ, ngập tràn khí tức tiền đạo. Nhìn nó, hai người đoán đây chính là điểm đích để đế thành cấm khu mà mình tìm kiếm. Cứ thế, cả hai mau chóng phóng người đi và tiến vào bên trong. Đồng thời vào lúc ấy, bên trong thành cũng đã có rất đông người có mặt. Đến khi Thạch Hạo đi tới, anh ấy liền trở thành tâm điểm của sự chú ý. Và tất nhiên, những người bạn cũng mau chóng nhận ra sự xuất hiện của Thạch Hạo và mau chóng chạy tới. Cứ thế, cả đám gặp lại nhau. Tuy nhiên, ngay khi Thạch Hạo đi tới, cái tên Lâm Thiên đã liền nói cho sư huynh của hắn biết về chuyện mình bị Thạch Hạo đánh bại. Và ngay sau đó, một cuộc võ mồm giữa hai bên cũng liền diễn ra. Tất nhiên, Thạch Hạo cũng chẳng nán gì tên này. Bởi vậy mà sau một hồi võ mồm, một cuộc chiến cũng liền diễn ra. Từ trên người tên kia, bảo thuật cũng lập tức phát sáng. Ngay sau đó, cầm trường thương trong tay, hắn ta liền phóng về phía Thạch Hạo. Đối diện với nó, Thạch Hạo cũng ngưng quyền. Tích tắc sau, anh ấy cũng phóng người lên. Chỉ trong nháy mắt, hai người đã ầm ầm lao tới rồi va chạm. Bùng một tiếng, toàn bộ nơi đây như sáng bừng. Đến khi ánh sáng biến mất, cả hai người mới tách nhau ra. Đứng nhìn đối phương, Thạch Hạo cùng tên tóc vàng kia lại tiếp tục võ mồm. Sau một hồi, phía xa đột nhiên xuất hiện một vị lão nhân đi tới, thanh âm vang lên nói: "Xin các vị hãy bình tĩnh lại, lão hủ tới đây để thống kê xem có những ai đã vượt qua được cửa ải vừa rồi." Lời của ông vừa dứt, đám người của thư viện Tiên Thiên liền dừng tay. Sau đó, tất cả liền tụ hợp lại rồi đứng trước mặt ông lão. Thấy thế, Thạch Hạo cùng mọi người cũng mau chóng tiến tới và bắt đầu nghe vị lão nhân kia giải thích mọi việc. Đến đây thì hết tập 214 Thế giới hoàn mỹ. Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!